Nẹ mô tát sa phê cơ vẹ tao a ra hạt tao samma sambuddhassa. Nẹ mô tát sa phê cơ vẹ tao a ra hạt tao samma sambuddhassa. Nẹ mô tát sa phê cơ vẹ tao a ra hạt tao samma sambuddhassa. Ít tao prang thong yang tê sang đi lục đập mặt trọ ông tì bật nằm mặt cả đi tề nhom và cả làm mang thiền cơ tô được lại dần dần bật thọ việt nam nhiều mặt này bật khi nâng chuông đo bật cả là nâng ọc lô tạo để trường phật trọng môi tất cả lại nâng nông tên nhom bật cả là mang thiền nâng tô được dòng lời phật tập hiện tất đại diện của thị tràព្រះអរិយជាលោកបានសម្ដែងទុកនៅថាណដ្ឋេអត្តសមੰពេមੰមានសេចក្តីប្រែមកថាសេចក្តីស្រឡាញ់អ្វីស្មើនឹងខ្លួនគ្មានទេនោះគឺចាំបញ្ជាក់អំពីជំនាញសម្រាប់ចិត្តរបស់សត្វទូទៅក្នុងលោកគឺចិត្តតែគឺត្រូវតែមានខនេះទាំងអស់គ្នាគឺខ្លួនហើយស្រឡាញ់ខ្លួនដែរសេចក្តីស្រឡាញ់អ្វីក្នុងលោកទាំងអស់គឺមិននិយាយមានស្មើនឹងខ្លួនទេគឺខ្លួននឹងប្រសើរជាងគេរឿងរ៉ាវនឹងព្រះអរិយជាទ្រង់ប្រោនៅស្ដេចបានវីដាច់នេះបានបរិច្ចាគរូបរាងកាយរបស់មនុស្សសត្វទាំងអស់រហូតដល់បត់របស់ខ្លួនឲ្យទៅជាយៈទេព្រោះតែស្រឡាញ់ខ្លួនឯងហើយមិនថាទៅដាច់នោះទេសូម្បីតែព្រះអង្គឬក៏ពុទ្ធបរិស័ទឬក៏ជនទូទៅក្នុងលោកគឺសុទ្ធតែស្រឡាញ់ខ្លួនទាំងអស់ដូចនេះចង់បញ្ជាក់អំពីគេថាខ្លួនហ្នឹងបើន័យថាអត្តនឹងប្រែទៅខ្លួនយើងចង់សួរថាតើត្រង់ណាហៅខ្លួនពាក្យថាអត្តនេះបាក់ខ្លះលោកពោលថាសរីរៈទាំងមូលចាប់ពីចុងសតវត្សជើងយើងនឹងគឺជាតួរាងកាយទាំងមូលហៅខ្លួនហើយអត្តក្នុងទីនោះគឺសម្រាប់យកខ្លួនគឺរាងកាយឯងបើមិនជាគេសំដៃសំជើងនេះមិននិយាយឲ្យទេព្រោះស្រឡាញ់ខ្លួនខ្លាចខ្លួននឹងវាប្រវត្តិដៃប្រវត្តិជើងអត់ប្រគឺម្នាក់ស្រឡាញ់ណាស់ខំប្រឹងខែតរខ្លួននឹងដកជ្រះឲ្យប្រយោជន៍ចិត្តបាយទឹកនំចំណីនៅក្នុងជីវិតយើងសពថ្ងៃតាំងពីកើតរហូតដល់ថ្ងៃស្លាប់គឺគ្មានបុគ្គលណាមួយមិនស្រឡាញ់ខ្លួនទេតែចង់បានខ្លួនសុខហើយខ្លួននឹងប្រពន្ធជាម្ចាស់លោកតែងពោលថាចិត្តធម្មជាតិមួយតែទំពាទីនៅសុខនិងទុក្ខក្នុងសង្សាររបស់គឺចាំឲ្យតែមានកំណើតគឺមានខ្លួនទាំងអស់ព្រោះខ្លួននឹងជាតួរាងកាយណាជាតួឆោមយើងដែលយើងហៅថាខ្លួនខ្ញុំខ្លួនអាត្មាណាជាខ្លួនហ្នឹងគឺយើងស្គាល់អស់នេះហើយគឺតួរាងកាយនេះជាតួខ្លួនបើមិនតែយើងចង់បានសេចក្តីសុខនៅក្នុងសង្សាររបស់ខ្លួនជាតិនេះជាមនុស្សដល់ចង់បានសុខជាតិក្រោយខ្លួនជាទេវតាខ្លះថាខ្ញុំចង់កើតជាទេវតាចង់បានខ្លួនជាទេវតាមានភាពនៃខ្លួនជាទេវតាអញ្ចឹងបើចង់បានតែកើតជាខ្លួនដែលចង់បានមានខ្លួនតែកើតជាទេវតាបានសុខបានចម្រើនព្រោះគេថាទេវតានោះមានសតាមាសតាប្រាក់អត់ធ្វើការទីទេព្រោះទៅចិត្តគ្នាហ្នឹងហើយបានសុខយូរទៀតទេវតាខាងចាតុហានេះអាយុ500ឆ្នាំទៅស្មើនឹងយើងខាងកណ្ដាល9,000 ឆ្នាំខាងតវតឹង1000 ឆ្នាំទៅបានខាងលោកយើង306,000 ឆ្នាំ
anh bậc tham dầm dơ với mang bài tập của một năm buồn đỏ một tham đợt rất mang chỉ vật tập một tập một tham nào đấy hai tập đồng vừa cáo tóc tập tay nằm thì chấm chỉ vật tập bạc tệ đà để ruột bàn hai tập đồng vừa cao tóc tập tay nằm đấy tại một chỉ vật kế dưới mình đang kể cả tập màn đòn thì một chỉ vật kế phần hai tập đồng vừa cao tóc tập tay nằm thì chẳng vật sân chia mà toàn tên là tiếng cua trật đấu do cả lại những khả ná luôn cả lại nắm vỡ vừa sọc vừa sửa thì chẳng khơi dàng mạch tới đầm bệ bàn luôn tới thì luôn chỉ mà nốt tới bàn luôn chỉ tệ phá đá nữa thì chẳng toàn là có sàng luôn đó nên tiếng mới cái thác có sàng luôn có sàng luôn ai hắn đây lô phô nông nhàng của đời sâu thang áp tạc tà ma vào này thì áp tạc tà ma vào này thì cứ bậc khối là như luôn làm có tốc lọ hay tiếp tiếp hà tà ma vào này thì áp tạc tà ma vào này thì liền luôn làm có lọ hay tà ma nó lọ về vào này thì nó làm còn áp tạc luôn áp tạc tà ma vào này thì liền luôn làm có lọ hay tiếp tham liên luôn làm con lọ hay ta làm conอย่างmà chơiการน้ำบริสุทธิ์จะมีครูนำกอลอหายดิสมาร์ที่ทำมีครูนำกอลอหายเนี่ยแต่มีครูนำกอลอคือบุคคลนกจับตามเด็กการตัวเขียนไทยคลับแต่อบรมครูคือกุศลโภคือเตียนคือสับปรางสับใบหรือสับดอกบุญสิโคสันนี้หรือก็อบรมจัดจำร้านเนตาจะมาสัมผัสนั้นวิปัสสนาบัดสันเชียนรักจนน้าในบางฝืนเตียนจบหนองเฉยฝืนสัมหายบางอบรมจำร้านกำทางนั้นสมุททางยังคล้วนลำกอลอหายดอกเป็นสลับนี้เพื่อจะกายเตปราอัตตนาเตปวดกับน้องจะสัญญาตะปวดย้ายเป็นการเป็นปวดตะบอสักในบางฝืนบางทีฟังกระซอนนั้นน้องจะกายเตปราอัตตนาเตคือถ้าเตปราคือเกียร์ทางมวยเกียร์ตีสิงจอระบบนับเปลี่ยนไปเกินนับเปลี่ยนไปจนเนี่ยไว้กับการเปลี่ยนนั้นการนำนับเปลี่ยนมันตอนสุดท้ายคือจะไปจอดมีเตปราไงพวกวิอัตมีอะไรนะจอดไปจอดเตปราตัดไปต้องสมบัตินั้นสำเร็จให้บางตัวจังใช้บางสลับการเชื่อมโยงมาเป็นการตัดไปกระบะล้วนต่อเตียนรูปการเติมเตียนนี่คือมันเดินเติมดาวความในกรรมเติมน้ำดาวเองตัวตะเกียนบางเกียนทางเสียให้ตัวตะเกียนไปเกี่ยยังปรังไปเกียนโดยเกี่ยวกับดำนาจังจึงเลยการคลองตึกคือตรายท้ายคือตรายเย็นนั่นคือตรายท้ายคือตรายเย็นคลองตึกจึงเลยการติดตัวท่านประสานที่ยืนกลางในจังคลองกลางแต่บางดังหาตรายเห็นไหมเยี่ยมบาเราสี่ตรายนอกวิสุรก้อนนั้นนับจังแต่ประสานที่มันติดตัวคลองเสริมตัววิอัตต่ออัตต่อแต่ในตรายการในจังอย่างนั้นไม่พอบอกเปรี้ยประสานที่ยืนกลางแต่ยืนกลางกลางแต่ยืนละยืนคอโจจัดทางคอนี่หล่อคอเนี่ยกรอบอังเปอร์นี่หล่ออังเปอร์เนี่ยกรอบแต่สันบัดสันติยืนมันบางเด็กบ้องหรือก็มันบางจำไรสิก็มันบางต่อก็ต่อร้อยตามในphần toแบบตัวแต่ฉันบัดสันติยืนโยโจจัดหาหันปรางบทจบโดยการดำโดยการพิจารณาหันปรางบทจบจึงยืนโจจัดหาในทางแม่ตกแต่โนซ้อจังต่อแต่จำไรจังบางพอไปเตียนเสาเทียมเย็นน้ำเกียร์ทองเย็นนั่นคือจิตเย็นด้วยสำหรับที่คล้องสองสาวว่าตัวดอกไม้แต่การเป็นเปลี่ยนบางตอนจะนอนเต้นนั่งเนยแต่การเกิดเตปดาไอ้จังเต๋อหรือตัวการเกี่ยวมันฟังดำมันนั้นเตปดานั้นอย่างไรประกอบโดยสมบัติใบที่มวยกรอนสมบัติ
ទី2រូបសម្បត្តិទី3បញ្ញាសម្បត្តិនេះមានសម្បត្តិ3សម្បត្តិទេប្រែទៅដល់ព្រមក៏សម្បត្តិហ្នឹងដល់ព្រមដោយប្រសម្បត្តិបានតែបុគ្គលកាត់ឡើងមានប្រសម្បត្តិពេញលេញប្រសម្បត្តិបរិវារសម្បត្តិនេះចាប់បញ្ជាក់ពេលនេះទៀតប្រសម្បត្តិបរិវារសម្បត្តិអញ្ចឹងប្រសម្បត្តិគឺសំដៅចិត្តរបស់ដែលប្រើប្រាស់ផ្ទាល់តួយ៉ាងដូចជាសម្ភារបំពាក់អាហារពលជិនផ្ទះនៅកង់ម៉ូតូឡានមាសប្រាក់កែកងឬក៏ផ្សេងប្រដាប់ទាំងអស់ដែលសម្រាប់បំពាក់បំពន់ខ្លួនយើងនឹងហៅប្រសម្បត្តិនឹងប្រើប្រាស់ស្គាល់ដល់បរិវារសម្បត្តិគឺរបស់ដែលកំដរជុំវិញយើងយកមកប្រើមកស្លៀកមកពាក់បានទេមនុស្សនឹងដូចជាអ្នកបម្រើឆ្វេងស្ដាំអីសត្វទាដាក់សម្រាប់ឲ្យខ្លួនយកមកប្រើប្រាស់ជាបរិវារទាំងអស់ហ្នឹងនឹងគេហៅបរិវារសម្បត្តិនេះបរិវារសម្បត្តិហើយក៏បុគ្គលកើតឡើងមកមានមានបិទមានប្តីមានប្រពន្ធមានបងមានប្អូនមានថៅសម្ដាអីជុំវិញគាត់ខ្លួនយើងហ្នឹងសុទ្ធតែជាបរិវារសម្បត្តិទាំងអស់តែបានគេហៅបរិវារសម្បត្តិបរិវារហ្នឹងវានៅគាត់ជុំវិញវានៅគាត់ជុំវិញត្រង់សម្បត្តិដែលយើងប្រើប្រាស់នឹងបរិបូរណ៍មួយនឹងអ្នកធ្វើទានបានចឹងមកទី2រូបសម្បត្តិនេះរូបសម្បត្តិហ្នឹងគឺសម្ដៅយកព្រាមកាយឆោតជើងហ្នឹងចាប់ពីចុងសតវៈជើងហ្នឹងគឺមានរូបហើយពេលតែពេញលេញនេះរូបសម្បត្តិអ្នកខ្លះមានរូបតែអត់ពេញលេញទេកាលឡើងជាស្ទើរជំរាបដែរបើស្រីប្រាប់ខ្វះមុខខ្វះក្រោយវាមិនគ្រប់លក្ខណៈអញ្ចឹងគឺតែពេញលេញហ្នឹងវាប្រកបដោយខ4ទី1អាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈអាយុហ្នឹងគឺជាជីវិតកំណត់នៃការរស់នៅអាយុប្រមាណក្នុងកັບយើងនេះ80ឆ្នាំ100ឆ្នាំឬជា100នេះអាយុយើងអាចរស់បាន100ឆ្នាំវាថាអាយុ100ឆ្នាំអញ្ចឹងអាយុគឺជីវិតអាយុជីវិតប៉ុន្តែជីវិតជាហេតុអាយុជាផលបើរស់បាន80ឆ្នាំវាថាគាត់នឹងអាយុបាន80ឆ្នាំហើយពេលតែពេញលេញមិនមែនស្លាប់20ឆ្នាំស្លាប់30ឆ្នាំស្លាប់50ឆ្នាំស្លាប់ទេនឹងពេលតែពេញលេញគេថាបរិបូរណ៍គឺរស់នៅអស់អាយុកັບពេលថាអាយុកັບតែកំណត់កាលនៃជីវិតរបស់សត្វរស់នៅក្នុងយុគសម័យនៅក្នុងសម័យប្រពុតប្រកបប្រសំធម៌មនុស្សអាយុ80000ឆ្នាំជាអាយុកັបបានស្លាប់ប្រកោញាតិមនុស្សអាយុ40000ឆ្នាំជាអាយុកັບប្រកាសផលអាយុ20000ឆ្នាំជាអាយុកັບដល់សាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធប្រសានេះដល់សាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនេះមនុស្សមានអាយុ80ឆ្នាំយើងនឹងចំសួរ80ឆ្នាំហ្នឹងតែយើងមិនបានផងស្ដីទៅដល់តាំងពីឥឡូវដែរ80ឆ្នាំ100ឆ្នាំជាអាយុកັບហើយដល់ពេលសម័យមួយទៀតសម័យខាងមុខនឹងសម័យហ្នឹងបើតាមគិតទៅប្រហែលជាមិនយូរចិត្តដល់ហើយប៉ុន្តែវាមិនថ្ងៃនេះថ្ងៃខែទេមានមនុស្សហ្នឹងអាយុ10ឆ្នាំជាអាយុកັບអាយុ10ឆ្នាំស្ត្រីអាយុ5ឆ្នាំយើងស្ដីនឹងប្រពន្ធអញ្ចឹងយើងគិតទៅរឿងហ្នឹងបើសិនជាប៉ាំងស្មានបច្ចុប្បន្នគ្មាននរណាជឿផងវាឲ្យដល់យើងមកគិតរឿងបច្ចុប្បន្នកប៉ាល់ហោះក៏មានទីឡានក៏មានទីអញ្ចឹងវាថាមនុស្សអាយុ5ឆ្នាំមានស្ដីមានប្រពន្ធយ៉ាងណាអញជឿទេទេសនាអីទេប៉ុន្តែបើមិនទាន់ជឿក៏ខ្ចីជឿទៅព្រោះប្រពុតលោកពូចេះលោកពូថាដល់សាសនាយើងគ្រប់5000ឆ្នាំហ្នឹងអាយុកັບ50ឆ្នាំឥឡូវយើងបាន2583ហើយចិត្តជាងចក្រដា5000ជាងចក្រដាដល់នោះមនុស្សអាយុកັບមាន50ឆ្នាំជាង50ឆ្នាំទេខ្លះអញ្ចឹងមនុស្សមានអាភិបច្រើនមនុស្សមានរោគច្រើនមនុស្សដែលខំងប់ហ្នឹងមកឈឺច្រើនត្រូវទៅរៀបក្រំព្រាដល់ពុទ្ធសាសនាហ្នឹងបានទៅ5000ឆ្នាំហ្នឹងលោកមានតែពៀនមួយគេហៅធាតុនិព្វាន
thiên là tiên nắng cứ chân và quất chân đẹp nhưng mà giặc nó tập hay mình còn học thì lời thang từ chủng niệm lời thang từ chủng niệm nó viên phải thành tổ mỗi nắng trong những tầng lá như tôi chơi đây đã tại con tôi đơn vị này là diễn phần đẹp và đằng tiền hãy phải thành tổ mỗi nơi thang tàu tận nơi thang tàu tận nơi thang tàu tận nơi cầm phút nóng bật mài hơi chua thang nơi là tiền nông nâng ngày na nâng phát thị vì vậy nổi tiếng từ phát thị mà được sử dụng nơi càng chắc là vào hàng nóng này nâng phản bản tôi phải chạy đầy muốn đặt vào đó hãy phải thành công với nó đang toàn kia đẹp của đấy phải thành công với nơi thang cả ra thì nó nhận đắng nơi phải làm sáng phải thành công khai ra các bạn tên là mặt cả hãy ăn đòn cầm bắt nơi thang trục mặt hàng tiết hai ăn ngặt đẹp nó ra được tham nó cái này là cái bờ sân thì phim gần là mài vô thá mình có bị tháng trồng thì trong cái tí tôi tan tham thành phố tư nắng mò phải chung khi nơi nông pin nóng nơi đằng phố thì phải nắng bán khá tới kia và quất mềm xe nó mới chuyện mà chung khi nó khơi nó lên đẹp cùng nơi phần phơi nàyពេលនោះមានទេវតានេះគ្រប់ព្រំចូលមកនមស្ការបាយគុំផុតពី7ថ្ងៃទៅអាទីភ្លើងឆេះគឺថាឆ្អឹងព្រះនឹងឆេះអស់នឹងហើយជាតិដល់ទៀតពេលនោះសត្វត្រូវបានសម្ដែងតតាសត្វពាណាគារហ័តនឹងជា24អសង្ខ័យសត្វទៅនៅក្នុងដល់អត់សាសនាព្រះសម្ពុទ្ធអត់ជាតិហ្នឹងទៅមនុស្សចាប់ខៃចុះhay là hốt đó là những phàm nắm từ đây nhìn vào đây thì chắc bơ từ đây nhìn vào đây ở vào miền bắc quận này từ tiền ấy anh giúp đập nắm slap nhưng bị chặt nằm hơn cho bởi giúp đập nắm slap thì chẳng ta vừa tiền này cả thế anh cho rung chặt vừa cần su bằng lan rung chặt làm bàn chặt đây nó vừa từ nó ở đây là hết anh cho cả bàn phát chi nó vừa bàn là nó hỏi bằng chẳng lúc nông nghiệp phi pháp thá đầm nuôi chúng phần nắng từ nơi pro đàn chữ thì sập chữ mường chữ sập bọ chữ thì cả chú với chân tới anh ấy mà xong phương vị thị anh ấy mang cái ao vị thị kết hợp này rồi được có đẹp khá khó mình lúc sớm mai nít anh giúp phải tập năm class thì ai riêng chạy riêng trong là dự sang tay class tới thì mình đất bắt từ class tới trên nhà được chia sẻ từ doctor thì trong thứ đảng cho bà nuôi dự hạ tập năm class riêng ấy có này dân chóp ngọt đầu thì tập ấy mà cho là thứ ấy có class bạn ấy cho trường mong là dự sai tập class mày tử đọc năm một thầy nắm đọc cho tới bất chia sẻ từ khi nhà nào mà luôn vô tới cái việc bạc ấy nói mà lúc riêng ở toàn chết ọt bạc ấy chứ ai cũng khơi về ở toàn chết không làm bạc muốn là bố chết bằng phước lá bằng làm và toàn nó con này dân chết con này chóc ngọt rồi ơi thôi mà chứ con này dân toàn và lòng cho không làm bạc ấy dù ọt cho là cha ọt chẳng sát dùng ọt thế nơi tâm được ti có từ đây có tôi ngờ rồi mà anh dù đọc nằm đó còn nắng mình đâu cao bằng đo cặp bằng phơi chụp bằng phơi ngày nắng nước nông cà phê như vậy đó bằng phơi chụp bằng phơi ngày về nắng lúc mình sẽ tập thả mà lúc khơi khi nào bạn đôi sạch mà đắp hành cài sợ hành khóa khơi như ai yên đồ mong ở cặp thành lập như nhân ấy cái bài gì ấy nó là một cặp thành lập thì nó ăn đằng là làm mai là ở bóng ôi lấy cầm bạc đóng đánh ó ăn sao ấy miền thọ ấy nó luôn đấy miền tây bạc đóng lập châu bảy là phát huy ta thành viên xây bằng phần ngày mót ngọc tới ban lúc nông tới lập châu sọc nơi sau này nhặt nông rất là lên cười biết ta có miền tả học miền trung rồi lên cặp lên chặt nên tới còn non lấy căn sờ pram rồi mình nói ai cũng hay lại vậy mà thầy nó bằng lắm lại há lối đó còn 70 năm bằng lắm đó Phật na Phật an đi thầy nó viên mà nuôi dưỡng bên này dùng cá còn 70 năm
nè việc hạ bình linh mà mặn nó ban này tập việc bố đây là về hai bà cột kia mà cha đại lục ban mà trắc đăng được trắc đăng nồi được khay mà nó đã chụp phải tập mà rồi tập từ tôi kia nó mà tại nằm anh ban bà cột mà trắc bà sân kia mà nó đã chụp khay chặt đi hà sai san nó bà cột kia mà cha nó bắt trong mà cà phê trong mà cà phê của mình nó mai nít miếng đập miếng kho đập thế miếng chân là nhặt đập kho thế trong nghiên cứu Phật giáo sẵn sầm nàn nó để bàn sao chụp bà cột Phật là một đại viên là phần lớn và nó kho Phật nấu nhưng ai của nó phần bắt tất cả hàng suy bán luôn là mày đẹp này nó việc hạ giúp cho mình chạy chân giúp khám việc là tinh linh hỏi giúp hay như này phía bên bằng nặng của những cái hạt khả vi bằng nặng tập bò ngành ta lò sọc hạ mình như là tiền và lẽ cầm nặng tiền hạ luôn là mặt rút tầm mắt nó viên trên này giữ văn nó là khác vậy ở rút nó cao thì ai mở cao thì cắn sợi như tham gia tiền sở của tập bảo tán cho chỉ riêng cắn sở ở bên kia tham với độc hồ trẻ tham phải viết cho nó thấy như tầng này trắng vượt kia phải cho nó chặt tà đó phòng nghĩa một phòng để ai như văn nó là kháng bẹt hai chục mùi qua tập bảo mùi tịch đây tập mùi còn làm muối kho muối lý đồng bé cả lá đỏ chôn tầng lại ná đây chỉ nhắc của rốt prang thì mặt là mặt cá vai cung trong phước của rất là trái kia bọt đây nâng nét đại nhân từ đây của rốt prang trái đó một khối để miền cung miền đầy chắc rất là miền cung nếu bị trong ban kho luôn nhau cái thứ rồi như không chơi vai cung thẻ và vai cung thẻ thì tới tiền dịch là mặt càng đo từ bật mà đo hạt mai vô tha được thì mình còn trẻ thì mình còn sót nhưng cất mưa tha bởi dân mưa xua là xua với cùng màu sợ là bởi cặp đa với nó to khiến cùng về là cho bởi dân cho màu nó phải cùng đẹp rồi và hai chị bạn bọn là về lo tràn chiên thì trong của là Phật giáo sản lực mai chưa tăng học những dụng rõ án Phật na hay Phật giáo sản lực Phật sản lực như này chẳng Phật giáo sản lực nè một tí Phật giáo sản lực là này cả xong tới Phật giáo sản này cả Phật giáo sản lực nắng như này thà chuyện nhắc của rốt bồ chia chuyện Phật kho của Phật rất có chuyện nhắc rõ án kho của Phật rất có chuyện nhắc của Phật tam kho của Phật nâng Phật giáo sản lực thì chắc bây giờ Phật giáo sản lực ngon nên bẹt nâng tiết đọc mà tiết cái là mày từ chậm nhưng kết mưa chiết sạch ná bẹt mà hà sạch ná là bằng rọt chiết hà rọt phù rọt bẹt sạch đáy phù rọt cứ cầm lăng mà bọt đáy rất có cầm lăng để lấy nồng đáy rọt hát nó cứ chạy đáy và lẽ nó phù cứ tầm đáy dốc phải chỉ chừng rồi đó cứ bị gì cứ là luôn được nồng đáy rất cam bị chỉ rất có vật chất cam bị chỉ thì chẳng cả năm vật chất cam bị chỉ nhưng việc đấy cái hai vật chất kia là chắc cam bị chỉ thì chẳng tiết thành tất na là bảo rọt nó tự nhiên mà không được sống lực thì chẳng phù rọt từ bằng đó nhiên là gì rất có bị chỉ chừng thì chẳng được năm vật chất cam bị chỉ nhưng việc của rọt mà này trang nghĩa nó tiêm đỏ như thế này ở trên tảng áp các Phật giáo sản lập chân nhát và rốt trong quốc Phật thì tôi cần ai cần tập na ấy khiếm cần tập na của Phật thì dân cho người gì chồng thì chẳng bật thân thì dân cần tập na của Phật cho thể dân kết quay cùng của Phật Phật là tam phía dân rõ nhìn bẹt là tam tà la dân rõ nhìn bẹt là tam phi bẹt rõ nhìn bẹt thì chẳng bởi là dây từ tam phất nẹ rộng ăn Phật sát ná cướp sở hạng bằng cả óc tới tầm viên bẹt cả óc viên bẹt từ tới tầm viên bẹt tới tầm viên bắt là mặt cả dứt kết nữa đôi chuyện là tam tà la nữa bật thân chỉ dương là mặt cả phải cùng bẹt nâng đôi chuyện là mô tát sạ chất sở viện tao là hạt tao mà tam Phật sát sạ bảy bọt nó bật kết chuyện liệt sĩ chúng ta và màn liệt sĩ
អត់ទាំងបាន5នាទីផងហើយចុះចុះអីបានវាអត់មាន5នាទីយកមកសូត្រចុះកន្លែងអត់ទៅយកសូត្រគ្រូក៏មានថាមកអំពីយើងអត់មានបានចិត្តទេមកវិញយើងអត់បានចិត្តទេអត់បានចិត្តថាតម្លៃកិរិយានមស្ការប៉ុណ្ណាអាយុក្តីពណ៌សម្បត្តិក្តីសេចក្តីសុខក្តីកម្លាំងក្តីទាំង4ទាំងឯងវាកើតមកអំពីស្វ័យគុំព្រះអញ្ចឹងគេហាក់ខាងវិញគួរតែមានព្រះនៅតាមផ្ទះប៉ុន្តែមានខ្លះគេចង់និយាយទៀតមួយគេថាយើងបតិជននឹងយកព្រះទៅនៅជាមួយអសិវតាអូខេតែហើយគេចង់ខ្មាស់ព្រះទៅដល់ព្រះជាម្ចាស់ហ្នឹងកុំចាំបាច់ខ្មាស់អីយើងធ្វើកតុកមួយឲ្យព្រះអង្គគង់ទៅហើយនាំកូននាំចៅទៅនមស្ការទៅព្រោះបរិមាកនអត់មានបលឹងនៅនឹងទេអត់មានវិញ្ញាណនៅនឹងទេប្របរិមាកនគ្រាន់តែជារូបស្នងនៃព្រះពុទ្ធបើយើងចេះឆ្នៃប្របរិមាកនទៅជាបញ្ញខេតែយើងឆ្នៃប្របរិមាកនទៅជាបញ្ញខេប៉ុន្តែពុទ្ធសាសនាខ្លះដូចតែជឿព្រះពួកយកព្រះមកពាក់នឹងកកណែបើចេះទៅវិញនមស្ការទេប៉ុន្តែយកមកដាក់បដ ாய் នៅកកលោកតែមិនខ្មាស់នៅកកហ្មងនឹងកកកូនកកចៅយកមកព្រះយកមកពាក់តែដល់ទៅពេលមិនបានពាក់វាទៅជាចិត្តតែព្រះដាក់ក្នុងចិត្តតែជាខ្មាស់ទៅជាអេលទីដាក់តាមពិតអត់ទេតាមជនគួរតែយើងប្រើកំណត់ថាបើនៅក្នុងគេហដ្ឋានមួយមានព្រះមួយអង្គបញ្ញខេបនកើតរាល់ថ្ងៃនៅពេលណាដែលយើងមកទៅធ្វើការនាំកូននាំចៅទៅឲ្យធំ3ទៅ4ហើយសូននមោ3បទបានអាយុផងបានពរមល់ផងបានក្តីសុខផងបានកម្លាំងផងហើយនឹងចេះគោរពចាស់ទុំចាត់ប្រតិការមនុស្សដែលគេមានវ័យចាស់ជាងយើងលើកដៃគោរពនេះតំណែងដែលបានអាយុបានពរមល់បានក្តីសុខបានកម្លាំងនៅក្នុងកាពីមួយបានឃើញចិត្តតនប្រសូនលោកថាអ្នកដែលចេះគោរពចាស់ទុំហ្នឹងនឹងបានស័ក្តិខ្ពស់មានអបច្ច័យណាស់បានបនស័ក្តិធំនេះចេះការបានបនស័ក្តិធំមានប្រាជ្ញាដល់ធ្វើការទៅឡើងបនស័ក្តិមានទូទីចនិះចនុអីជាឯកឧត្តមនេះចឹងទៅឬក៏ជាលោកជំទាវនេះចឹងទៅឬក៏ជានាយករដ្ឋមន្ត្រីទៅឬក៏រដ្ឋមន្ត្រីទៅចឹងគេបានតាមហ្នឹងបានតាមហ្នឹងអត់តែសារតែដឹកដៃប្រកាសទុំហ្នឹងនិយាយធ្លាក់បត់ទេនិយាយធ្លាក់បត់ទេឡើងមួយទៅហើយមួយទៀតគេហៅគោរពដល់មានសិលសីលាធិគុណអញ្ចឹងអ្នកដែលមានសិលហ្នឹងមិនចាំថាអ្នកនឹងចាស់ជាងខ្លួនអីទេឲ្យតែគេមានសិលដូចជាព្រះអង្គមេឃុំតាមនេះបញ្ជនព្រះអង្គខ្លះ7ឆ្នាំខ្លះ10ឆ្នាំ